món bắp cải nhân tôm thịt. Nguyên vật liệu của món bắp cải nhân tôm thịt hôm nay sẽ có là bắp cải, tôm, thịt băm, tỏi, hành, mộc nhĩ, nấm hương và cà rốt, thêm một chút hành lá. Tôm này thì mình sẽ bóc vỏ tất cả các con tôm và một vài con mình sẽ cho vào mình băm nhuyễn để trộn cùng với lại cả thịt. Một vài con thì mình sẽ chiên bơ tỏi. Bây giờ mình sẽ tiếp tục làm cái phần nhân của cái món bắp cải nhân tôm thịt. Đối với lại một tí nấm hương, trước hết là cần phải cho vào ngâm nước nóng trước, sau đấy mình thái nhân và hành tỏi mình sẽ băm nhỏ. Các bạn có thể thấy toàn bộ nhân thì mình nên thái nhỏ ra như thế này. Cho gia vị vào, bọc lại. Sau khi mà bọc lại thì mình sẽ để tầm khoảng 30 phút. Đối với bắp cải thì mình sẽ tách ra thành từng lá một và sau đấy mà mình sẽ trần qua nước nóng để cho cái bắp cải nó mềm ra. Khi các bạn cho nhân vào trong bắp cải thì các bạn nhớ là lén làm sao cho chặt tay. Và để hấp món bắp cải nhân tôm thịt này thì các bạn cần phải đun một nồi nước, chờ cho nước sôi và sau đấy là bạn sẽ cho cả cái bát vào trong nồi để lấy cái hơi chín bởi cái hơi của nước. Trong lúc chờ đợi bắp cải chín thì mình sẽ chiên bơ tỏi mấy con tôm còn lại. Về món bắp cải này thì mình sẽ dùng một chiếc đĩa và sau đấy mình sẽ úp chiếc đĩa này lên trên cái bát mà mình hấp vừa rồi và các bạn chỉ cần lật lại như thế. Hoàn thành món bắp cải nhân tôm thịt. Vậy tiếp theo sẽ là món gì? Mời các bạn đón xem video tới.